behalf of Min as well. And we're here to just discuss some creative colouring with you. So you're going to learn a lot of new techniques today, and I'll take you through the slides, and then we've got some models to come up as well. Xin chào tất cả mọi người, cảm ơn mọi người đã dành thời gian đến đây. Thì đây là chị Jenna, đại diện cho Affinage toàn cầu. Thì hôm nay chị Jenna cũng đại diện cho cả anh Quang và chị Minh. Thì vào buổi hôm nay thì chúng ta sẽ coi một số cái slide về những cái kỹ thuật nhập màu mới. Chúng ta sẽ có các bạn người mẫu để trình diễn các màu tóc cho các bạn. Và bây giờ thì mình sẽ xem một số slide, xong đó mình sẽ mời các bạn. So firstly, I'd like to say thank you for coming, and I'd also like to thank our Vietnamese distributor for having me as well and looking after me while I've been here, which they've been taking very good care of me, and we'll get started. Lời đầu tiên xin cảm ơn các quý vị khán giả đã dành thời gian đến đây chung vui, và xin cảm ơn nhà phân phối Việt Nam đã dành thời gian chăm sóc thời gian ở đây. Bây giờ mình sẽ bắt đầu. So I'd just like to introduce you to a couple of models that you'll see later in the show that we will be going through exactly what we've done. Some of them are not finished, so we'll be finishing them on stage, and they'll just have a little walk through and we'll go through exactly the colour formula and what we will do on stage, and also all the prep work that we've done beforehand as well. Đây là toàn bộ các bạn người mẫu đã được nhuộm tóc màu của Affinage. Thì hôm nay chúng ta sẽ đi thông qua xem là một số bạn đã được hoàn thành màu tóc của mình rồi, một số bạn thì chúng ta sẽ đi một cái bước cuối cùng ở trên sân khấu luôn. Và chúng ta cũng sẽ cùng chiếu trên slide là cái công thức màu trộn để ra được cái màu chính xác như vậy. So a little bit of information about myself. I've been in the company for exactly 9 months now. I've been trained with Vidal Sassoons. I've also worked for Weller and Tony & Guy. So I've been session styling pretty much all through Europe. So it's my first time to Vietnam, so thank you for having me. And I've done quite a bit of session styling, but it's going to be great to do it on an Asian hair day and take you through some creative techniques. Làm việc ở công ty 9 tháng, ở công ty Affinage 9 tháng. Chị đã có những cái chuyến công tác ở châu Âu, khắp các quốc gia để tạo màu tóc. Thì đây là lần đầu tiên chị đến châu Á, và rất là thú vị khi mà được làm việc cái tóc của người châu Á. Và mọi người sẽ xem một số cái kỹ thuật màu tóc với tóc người châu Á. So in front of you, you all have a book. Follow with the slides. So I'd love you to open it and follow as we go along. We're going to take you through some creative toning and some creative colouring, some colours that are quite hard to achieve. See. So, we're starting talking about Asian hair as well, go over some advanced techniques training. Thì trước mặt mọi người là những cái cuốn catalog mà mình đã in sẵn những slide bên này. Thì mời mọi người mở catalog ra theo dõi cùng với trên slide. Thì ở đây mình sẽ đi qua một số cái màu sáng tạo, những cái màu mà khó đạt được. Mình cũng sẽ nói về một số cái kỹ thuật nâng cao để đạt được cái màu như vậy. So the product that we'll be using today and that we'll be discussing about is our Affinage Infinity Permanent Colour Portfolio. We'll also be discussing our latest release, which is Essential Blends and Essential Glow Styling for Essential Blends. So just follow through as we go through the slides. If you do have any questions at all, feel free to come up to me afterwards and ask. Thì cái sản phẩm mà mình sẽ sử dụng ngày hôm nay đó là dòng sản phẩm màu của Affinage, còn với lại dòng Essential Blends và Essential Oil thì Essential Blends và Essential Oil là hai dòng sản phẩm tạo kiểu. Nó sẽ đi kèm với dòng sản phẩm màu này để đạt được kết quả tốt nhất. The first slide you can see is a full lawn balayage. The first step that we've done with this is we've pre-lightened the mid-lengths and ends with lighten up plus 6% Infinity Developer. The mixing ratio is 1:2, and we've done that for 50 minutes time. So the maximum processing time for our lectures and our pre-lighting powders is always 50 minutes. Đầu tiên mình sẽ đi qua đó là màu lon nặng dạng Balaya. Thì để đạt được cái màu này thì trước tiên mình sẽ làm sáng cái phần tóc ở những bước
mình dùng cái với cái màu này thì mình sẽ dùng bút tẩy màu xanh dương để mình lấy ra toàn bộ cái phần sắc đỏ trong tóc thì mình mới đạt được cái tông màu rất là lạnh như vậy. So we've used the green, as I was saying, because it will cool down all the red tones. So the lighten up is green, where we've got lighten, which is the blue. And what we've done is we've achieved a level 9. So the underlying pigment of a level 9 is now yellow, and then we've used, on the mid-lengths and the ends, we've used Infinity 9.117 plus 30 grams of the lavender toner, plus 1 gram of the 8.221, which is our intense violets, plus 92 grams of the 3% Infinity developer, because the mixing ratio is always 1 to 1.5 with Infinity permanent colours. Xin lỗi mọi người, lúc nãy không có nhầm lẫn thì cái line up này là cái bột tẩy màu xanh lá và xanh dương, thì cái xanh lá sẽ lấy toàn bộ sắc tố đỏ của tóc ra. So don't be confused with packaging, okay? So this has actually been changed, where the actual packaging is now green. So the lighten up bleach is a lot stronger than the blue bleach. It is actually 7 levels again, but it counteracts where we start, okay? Because it's quite a green colour. Thì cái bột tẩy màu xanh lá này nó có độ tẩy mạnh hơn cái bột tẩy màu xanh dương, và nó sẽ lấy được toàn bộ sắc tố đỏ trong tóc. Thì mọi người thấy cái bột ở đây là nó màu xanh lá. So we use a lot of green when we counteract, especially with Asian hair, where we're counteracting all of that red tone, and we can get those really nice steely results. Thì đặc biệt đối với tóc người châu Á thì mình cần dùng đúng cái loại bột tẩy này để lấy ra toàn bộ sắc tố màu đỏ, và mình sẽ đạt được cái tông rất là lạnh và tông màu xám của kim loại. Và ở đây là sau khi làm xong cái bước 1 mình đạt được tới cái tóc của tông chính, thì mình sẽ mix màu và thoa lên tóc ở độ giữa và độ đuôi tóc theo cái tỷ lệ giữa đây, như là mọi người có thể thấy trong cái cuốn catalog của mình luôn. Just give that to you to pass around. Thì mình có thể truyền cái ống này vào mấy mọi người. Excellent. So this was, as I said, we applied the toner. It's very, very strong violet. So we've got the 9.117, which is one of our gothics, so it's quite an ash reflex. It's also got a green in there as well to counteract red. Then we've used toner lavender, so lavender is violet, plus an 8221, which is our intensive violets, and we've done that 1 to 1.5 mixing with 3% and developed it for 30 minutes. Đây như mọi người thấy là mình dùng cái Infinity 9117, thì cái này nó có tông màu khói, sau đó mình sẽ dùng toner lavender, thì lavender nó có màu tím, sau đó mình sẽ dùng theo một cái 8221 đó là màu tím rất là mạnh, thì cộng với lại oxy 3 theo tỷ lệ là 1:1.5 và để trong vòng 30 phút. So we've got a cool blonde balayage here. So balayage is very, very on trend at the moment. You're seeing it everywhere. So we've done a couple ballayages for you today as well. Thì cái kiểu nhuộm tóc balaya này hiện tại đang là một cái xu hướng rất là thịnh hành ngày hôm nay. Và trong cái người mẫu này thì mình cũng có một cái mẫu tóc balaya, mình sẽ mời các bạn lên trình diễn sau. So this lovely model here was a level 4, so she had that really strong red pigment in her hair as well. So we've again gone in and pre-lightened the mid-lengths and ends with lighten up, which is the green bleach, to counteract that red pigment. Thì tóc của người mẫu ở đây á, là ban đầu là tông 4, thì nó có rất là nhiều sắc tố đỏ bên trong tóc, thì mình phải dùng cái bột tẩy màu xanh lá cây như lúc nãy mình nói, và để 50 phút để lấy được cái bột tẩy ra khỏi và hạ xuống thành tông chính. So that was mixed with 6% Infinity developer, 1 to 2 mixing ratio, and processed for full processing time, which is 50 minutes, or until level 9 was achieved. Thì cái cách mình trộn đó là mình sẽ trộn tỷ lệ 1:2 giữa cái bột tẩy màu xanh lá và oxy 6, và để 50 phút là 50 phút là toàn bộ thời gian tối đa mình cần để, hoặc là đến khi nào mình cảm thấy là tóc đạt được cái tông chính thì thôi. Throughout the mid-lengths and ends, you can see that it's a really nice, cool tone. So again, we've used toner ice through the mid-lengths and ends, 10 grams of the toner lavender, so that's our violet. So these are our Infinity permanent, the lavender is our toners in our permanent colour, and then we've used toner ice as well, so they're already pre-mixed,
And then we've got the 3% Affinity Developer, which is 1 to 1.5 mixing ratio. Thì sau đó với phần thân giữa tóc và phần chân tóc thì mình sẽ dùng là 10 g toner ice và 10 g toner lavender. Thì hai cái này nó sẽ trộn thành một cái hỗn hợp để mình có cái hỗn hợp chung. Và sau đó mình sẽ trộn thêm oxy 3 tỷ lệ 1:5. Cái tỷ lệ 1 này là cái hỗn hợp chung của hai cái loại toner này. So this processing time was 10 minutes, but it is always visual with our toners. You can leave them on for longer. You can leave them on for 20 minutes, but try not to exceed 30 minutes processing time. Thì cái quá trình thời gian để là 10 phút, nhưng mà thật ra mình có thể để dài hơn khoảng 20 phút. Nhưng mà cố gắng là đừng để quá dài, đừng để đến 30 phút hoặc là lâu hơn. So on the mid lengths and ends as well, what we did is we applied Infinity 2.0 plus 3% Infinity Developer to the roots, and Infinity 6.117, which is our really intense gothic grey, so it is very, very dark, plus 3%. Thì đối với cái phần chân tóc thì mình cần cái màu rất là tối, cho nên mình sẽ dùng là Infinity 2.0 cộng với lại oxy 3 và Infinity 6117 cộng với lại oxy 3 theo tỷ lệ 1:5 để trong vòng 30 phút cho phần chân tóc. This is our icy blonde. Our icy blonde was done on a very dark Asian hair, quite strong hair. Okay, and what we did is we pre-lightened with Lighten Up again, because it's our green pre-lightening powder. All of our pre-lightening powders are designed for off scalp, which is really important to know. And we've got our Arctic Blonde cream on scalp lightening product as well. Thì đây là màu icy blonde, là cái màu nó hơi bạc một chút. Thì đối với cái màu này thì đối với tóc người châu Á thì mình cũng cần phải làm sáng tóc lên với lại cái bột tẩy màu xanh lá cây như lúc nãy mình nói. Và cũng xin nhắc với lại mọi người là tất cả cái dòng bột tẩy của Affinage là được thiết kế làm da đầu, thì mình cố gắng là để cách chân tóc và cách da đầu khoảng một đoạn nhỏ để nó không có thể đụng vào da đầu. Và cũng pha với tỷ lệ là 1:2 với lại oxy 6 và để 50 phút. So again, this was mixed with 6%, okay, and it was a mixed 1 to 2 mixing ratio. Whether you mix powders 1 to 2 or 1 to 1, doesn't affect how the strength of the powder, it's about consistency. So if I was doing a very small regrowth application, obviously with our Arctic Blonde, mixing 1 to 1 is thicker, so it's a little bit easier to apply, but it will not affect the strength if you mix 1 to 1 or 1 to 2. Thì cái tỷ lệ mình mix giữa cái bột tẩy với lại cái oxy á, thật ra nó không có ảnh hưởng đến chất lượng mà tẩy tóc, tại làm sáng màu tóc, thì nó chỉ tạo cái độ sệt hoặc là lỏng của cái chất bột thôi. Ví dụ mình có thể mix 1:1 hoặc 1:2 miễn là nó phù hợp với cái thói quen sử dụng của mình, là miễn là mình có thể chét nó đều lên tóc. So again, this is our strongest pre-lighting powder. So as we can see that the hair is very, very dark. So we're on a two level, which is very, very intense red. So we used the green powder and we mixed it 1 to 2 and we processed it for 50 minutes with just full processing time. Như mọi người thấy là cái tóc gốc của người mẫu ở đây là tóc châu Á rất là tối màu, cho nên họ phải chọn theo tỷ lệ như vậy để dễ dàng dán lên tóc hơn, và phải để toàn bộ thời gian tối đa là 50 phút để được kết quả cao nhất. 2 applications. Và mình làm như vậy 2 lần, tại sau đó mình xả tóc lại và mình lại tẩy thêm một lần. So we did this until a level 10 was achieved off scalp, and then we toned with 10 grams of our champagne, which is our permanent toners, 10 grams of lavender, and visually process this until target was achieved. So for 10 minutes. Và mình tẩy như vậy 2 lần cho đến khi mình tóc đạt được tông 10, và sau đó mình sẽ dùng toner để đạt được hiệu quả mong muốn. Là cái công thức là toner là 10 g champagne và 10 g lavender. Mình để lên tóc khoảng 10 phút, nhưng mà sau đó mình sẽ theo dõi khi nào tóc đạt được cái màu sắc mong muốn thì mình sẽ xả tóc cho sạch. For post-time application of the light now, we use 6% of both. Yes. Dạ, cả 2 lần mình dùng 6. So he has you've seen that you have been using 6% for this kind of light now. If you use like 9% and 12%, is it okay? You can definitely use your 9%, your 12%. The reason why we go in with 6 or we go in with 3%, the gentler on the hair looks after the condition, and then you have the option to reapply if you need to. Where if you go in with 12%,
sometimes what can happen is you damage the hair too much, shock the hair, and it holds on to that warmth, and then you really don't have any options to go in there and relighten again. Thật ra thì mình dùng oxy 9 hay oxy 12 thì cũng được, nhưng mà cái lý do họ chọn oxy 6 là để cho mình lấy đầu mình tóc cách nhẹ nhàng trước. Ví dụ nếu mà mình thấy hiệu quả chưa có được mạnh lắm thì mình có thể áp lên lần 2. Nếu mà mình dùng oxy 12 ngay từ đầu thì tóc bị hư tổn quá nhanh hoặc là tóc nó bị sốc với lại cái dung dịch như vậy mình khó có thể sửa chữa. Thực tế của mình là chỉ có không sử dụng dầu da đầu, ví dụ như là nếu mà không sử dụng da đầu như vậy thì khách hàng Việt Nam họ sẽ muốn màu phải tận gốc thì họ mới chịu. Ví dụ như lỡ đụng vào thì có xảy ra gì không? So you say that for lighten up a product, it's like off scalp? Off, yeah. Yeah. So in case the customer here, because in Vietnam the customer wants the color to be on the roots. So if the mixtures touch the scalp, is there any problem? Look, I do have salons that obviously apply on scalp. As a company, we always recommend our Arctic Blonde on scalp just because it's more sensitive. So what I've done with all my models is I've lightly feathered it to the root to get as close as possible, but to keep it off the skin. It doesn't do any significant damage to the skin. It's not something that we recommend because we've got a product designed to help the scalp, but it comes down to I would definitely do an allergy test or something like that because it is a very strong product. Tại vì cái dòng sản phẩm này là cái tác động của nó khá là mạnh, cho nên thường là bên họ sẽ khuyên là không được chạm vào da đầu. Nhưng mà trong trường hợp là mình chạm vào da đầu, mình muốn đến tận chân tóc thì họ có một cách là mình sẽ chét lên tóc và cắt chân tóc đầu đoạn. Sau đó mình sẽ dùng cái cọ mình phẩy nhẹ nhàng lên trên sợi tóc. Đó là cái cách mà chuyên gia đã làm với lại các bạn người mẫu. Thì nó sẽ đi được tới tận cái gốc của cái sợi tóc mà nó không chạm vào da đầu. Và trong trường hợp mà mình vẫn muốn là trong trường hợp là lỡ mà chạm vào da đầu thì có thể là mình sẽ nên thử trước trên da xem là nó có bị dị ứng hay là có thể gặp gì không. Just might run you into problems when you're toning with a permanent colour, that they get a little bit stingy. I've got a product that I will show you as I'm going through and doing my models that will actually soothe the scalp as well. Khi mà mình sử dụng toner với lại màu thì đôi khi là cái da đầu của mình nó cũng hơi bị ngứa, hơi bị tê một chút. Thì đối với những cái dòng sản phẩm như vậy thì thường là họ cũng sẽ khuyên dùng là không nên chạm vào da đầu đấy. Thì chắc sẽ có hỏi. Dạ, câu hỏi của anh này là đối với tóc người Việt Nam thì khi mà mình sử dụng một lần với oxy 6 thì nó có lên được level 9 hay không? The question is Vietnamese hair, if we apply one time with 6% and still get to level 9, is it possible? It does depend on the texture of the hair. So all of our product is designed for normal textured hair. So my hair is quite fine. And so my hair will lift very, very quickly, so very achievable on my hair. On Vietnamese hair, I found it's great hair to work with because it is quite coarse, quite difficult, so you will need several applications. Nó sẽ tùy vào cái cấu tạo của sợi tóc, nhưng mà thường là đối với tóc người châu Á so với những cái kinh nghiệm mà chị đã làm với các bạn người mẫu á, thì một lần oxy 6 thì thường là không đủ để nâng tông lên level 9. Nhưng mà đối với tóc, ví dụ như tóc của chị chuyên gia này thì cấu tạo của họ rất là dễ lên tông, cho nên với tóc của người chuyên gia này thì rất là dễ dàng lên tông tới một lần. One of our models had complete virgin hair and we found that we needed two. Hôm qua thì có một bạn người mẫu của bên em là có tóc là hoàn toàn tự nhiên, không có nhuộm, không có đang nhuộm, thì mình phải còn đạt lại 2 lần. Moving on. So what we did is we toned this hair with the champagne and the lavender. So that was our first toner. So I want you to all recognise that dual toning is very big. And when you see images like this, sometimes it's been toned twice. Thì đây là cái công thức để làm toner như lúc nãy mình đã nói qua, thì chị cũng muốn nhấn mạnh là đối với cái hiệu thành quả mà ra như vậy thì đôi khi là mình phải dùng toner cả 2 lần, cái tác dụng nó mới được có ra như vậy. The reason why we've done that is when we're putting on, for example, a gothic grey or something with ash in it, our ashes in our company are very, very strong. It's a very strong blue pigment, and if you put blue on gold hair, it will turn green. Thì khi mà mình muốn đạt được cái màu xám khói thì đối với lại những cái dòng sản phẩm mà có chữ gothic hoặc là ash của bên họ thì nó sẽ có cái sắc tố màu xanh rất là mạnh. Và khi mà sắc tố màu xanh nó gặp sắc tố màu vàng của tóc thì nó sẽ chuyển sang màu xám. So that's why what we've done is we've toned it out with the lavender and the champagne, softened it all down, and then we've gone in with our 9117, which has blue
and green in it to create this really nice silvery blonde. Đó cũng là lý do tại sao sau khi mà mình dùng toner 2 lần trên tóc này thì mình sẽ mix 91117 thì nó có sắc tố going green này. Nó sẽ có sắc tố thanh dương và xanh lá bên trong đó, và khi mà nó gặp màu vàng thì nó sẽ chuyển sang màu xám. Images. It's our Earl Grey martini on this model. We pre-lightened the mid-lengths and ends to a depth 9 with powder light blue. So we had a model that had a level 6 hair. So level 6, the underlying pigment is orange, so we went in with our blue powder. Thì đây là một trong những cái tấm hình rất là nổi tiếng của bên công ty họ. Thì cái màu mà người mẫu này được gọi là màu Earl Grey Martini. Thì để đạt được cái màu này thì đầu tiên là mình sẽ tẩy tóc phần giữa và phần đuôi với cái bột tẩy màu xanh dương ạ. Tại vì tóc của người mẫu này tông gốc là tông xấu thì cái sắc tố màu nằm ở bên dưới là sắc tố màu cam, nên mình sẽ dùng bột tẩy màu xanh dương. So our blue powder is quite blue and it is designed for level 6 and up, just to counteract those orange tones. So we had the perfect model that was right on a level 6. So we knew that when we lifted her up, we had just gold hair to deal with. Thì cái bột tẩy màu xanh dương này là nó được thiết kế cho tóc tông màu 6 trở lên, thì nó có sắc tố ở dưới là sắc tố màu cam, thì khi mà màu xanh dương kết hợp với cam mình sẽ lấy được cái màu cam đây. And it's the same if we're dealing with colour correction, removing artificial colour from the hair. It's always what level we're sitting on to what pre-liner we go in with. Thì nó cũng cùng quy tắc với lại khi việc mà mình muốn tẩy màu ra khỏi tóc thì mình sẽ xem là cái sắc tố màu tóc gốc của người mẫu á, nó là tóc màu gì, và sau đó mình sẽ chọn cái bột tẩy phù hợp. Tone for where you start, so you have gold at the end and you can tone that out, so the red isn't there at the end, or the orange. Thì sau khi mà mình lấy được cái màu cam ra rồi thì trong tóc sẽ còn lại màu vàng, và mình có thể đạt được tông màu xám sau khi mà mình mix cái màu. So what we did is we we lifted the hair to a level 9 with powder light blue plus 3%. So very gentle. If you lift gently, it doesn't hold on to the reflect as much. Lifted it right up, 1 to 1.5 mixing ratio, and processed for full processing time again, 50 minutes. Thì cái tỷ lệ trộn cái này là cái bột màu xanh dương với lại là oxy 3, tỷ lệ là 1:1.5. Và để mình lấy cái màu ra rất là nhẹ nhàng từ từ, tại vì mình nâng từ tông 6 đến tông 9. Và sau đó mình sẽ để toàn bộ quá trình là 50 phút. This was then shampooed and conditioned with our treatment shampoo and conditioner in our white ice range. And then we used a toner, which was 15 grams of our toner ice, which is quite a grey result, and 15 grams of our lavender, which is our permanent colours, 45 grams of 3% Infinity Developer, and processed visually for 10 minutes. Sau đó thì mình sẽ gội tóc bằng dầu gội và dầu xả của dòng White Ice. Và sau đó mình sẽ dùng toner thì công thức ở trên đây 15 gram toner ice cộng 15 gram toner lavender cộng 45 gram oxy 3, và mình để 10 phút đến khi mình cảm thấy là cái màu nó đạt được mong muốn thì mình xả đi lần. You can see the root colour is slightly darker. That's why we went in with our powder just through this section here. Thì mọi người thấy là cái phần chân tóc thì cái màu nó vẫn đậm hơn, tối hơn so với cái phần giữa và ngọn. Tại vì khi mà mình áp bột tẩy lên thì mình chỉ áp từ phần giữa đi xuống phần đuôi tóc. If you wanted the end colour to be darker or more steel, you can leave it on for more than 10 minutes. Nếu mà mình muốn cái màu đạt được nó đậm hơn một chút hoặc là nó màu kim loại hơn một chút xíu thì mình có thể để lâu hơn 10 phút một tí. And you'll see in a lot of our images, ice and lavender, they're two of our most popular colours to create these really nice steely results. Thì giống như là mọi người thấy là với những cái hình ảnh mà nổi tiếng, những cái màu tóc nổi tiếng của họ thường thì họ sẽ dùng cái toner ice và toner lavender mix với nhau để tạo được cái màu steel, là cái màu kim loại mánh mẻ. So the root colour that we used was 30 grams of our 1.117, which is our gothic greys. So very, very dark, very, very strong grey, right on the roots. And that was done with 3% Infinity Developer because we weren't trying to lift, we were trying to deposit colour. Đối với lại cái phần chân tóc như mình thấy là màu đây rất là tối thì mình sẽ dùng 30 gram 1117 cộng với lại oxy 3. Thì tại vì đối với cái phần gốc tóc thì mình không có muốn nâng tông màu lên, mà mình muốn giữ cái màu xám rất là đậm như vậy. We also added 1 gram of our intensives, and that was our 0.1, so more ash. So we've already got 2 double ashes in there, plus green, and we've added more ash to make it really, really intense. Mình cũng
thêm một gam màu mix tông chấm 1 để nó tăng thêm độ sáng. Ở đây mình đã có rất là nhiều màu xám rồi, mình thêm tông màu xám nữa thì mình sẽ được màu xám rất là đậm như cái phần góc tóc trên hình mà mọi người thấy. Mixed again with our 3% and process for 30 minutes. Full processing time. Sau đó mình sẽ trộn với lại oxy 3 và thời gian để trên tóc là 30 phút. So I just wanted to show you a visual of what's also very on trend at the moment. So it's a mix of soft pastels. Pastels are becoming very, very big. Everyone seems to want pastel tones. The one thing about pastel colouring that we need to know is that you must lighten the hair right up to a level 9 or 10, so there's very little gold in the hair. Unless you're going to utilise the warmth in the hair, but if you want a cooler sort of result, it must be a level 10. Thì đây là một cái bức hình của một cái xu hướng rất là thịnh hiện nay, đó là màu pastel. Thì để đạt được cái màu pastel này thì chị Kim muốn nhấn mạnh là mình phải làm sáng tóc lên tới tông 10, 9 hoặc 10 và rất là ít sắc tố màu vàng còn lại trong đó thì mình mới lấy được màu pastel, trừ khi là mình có ý định là muốn giữ lên tông vàng thường tóc. Và để đạt được cái màu như cái phần đuôi tóc này màu xanh nhạt như vậy thì bắt buộc phải là tông 10. This lovely lady here, she actually had quite fine hair like mine. We actually got it in one application, but for Vietnamese hair, you probably definitely need 2 or even up to 3 applications. Đối với người mẫu này thì tóc của họ cũng rất là sáng màu, cho nên mình chỉ cần 1 lần tẩy thôi. Nhưng mà đối với tóc của người châu Á và người Việt Nam thì chắc là phải 2 hoặc là 3 lần để cái tóc. Using your green, your lighten up bleach, just to counteract all that red, so it's not there at the end. If the red's there at the end, you will not achieve this sort of result. Thì mình nhớ là mình sử dụng cái lighten up là cái bột màu xanh để mình lấy toàn bộ sắc tố đỏ ra, tại vì nếu mà có sắc tố đỏ trong tóc thì mà đến cuối cùng mình sẽ không bao giờ đạt được cái tông màu pastel nhẹ như vậy. So what we did on this hair here is we still used the green lighten up bleach because she was at a level 4, and what we did is we applied that with a 3% developer, very, very sort of weak developer. We did do one application, which did lift up 7 levels, so we're very, very lucky to do this, just because that hair was very, very fine. Okay, so normally I would definitely be going in with 6%, but because her hair was so fine, we could go in with 1, and she already had some pre-lined pieces. Thì đối với tóc người mẫu này là cái màu gốc của nó là tông 4 và họ dùng oxy 3 để nâng tông lên, thì chỉ cần 1 lần là có thể nâng được lên tới 6-7 tông như vậy là đạt được kết quả mong muốn. Thì có thể là đối với tóc người châu Á thì mình sẽ dùng oxy 6, nhưng mà chị người mẫu này thì trước đây họ đã từng tẩy nhiều lần cho nên rất là dễ lấy sắc tố ra, thì mình phải dùng oxy 3 để nó nhẹ nhàng. So we really utilised the end colour because, like I said, it was already lighter, but the root colour, she wanted it to be warmer, so we utilised that warmth. Thì đối với cái mẫu này là trước khi tẩy tóc của họ phần ngọn nó đã sáng màu hơn rồi, cho nên bây giờ mình tận dụng cái việc đó và mình làm cho cái phần đuôi tóc nó sáng màu hơn. Còn đối với cái phần chân tóc thì ý người mẫu muốn là cái màu gì đó nó đậm và nó óng hơn một tí, cho nên mình dùng. If we wanted this result all the way through, another application. Nếu như mà mình muốn cái sắc màu xanh nhạt đó từ gốc tới ngọn luôn á, thì mình chắc là phải áp thêm 1 lần tẩy nữa. Tại vì cái phần đuôi nó đã nhạt màu sẵn rồi, cho nên đối với cái mẫu này chỉ cần 1 lần. Just on the root area. Excellent. So what we did was use the lighten up, 1 to 2 again, mid-lengths and ends, and feathered it to the root area as well, just to keep it off the scalp, but we really wanted to get as close as we could. So we tried to keep 0.5 centimeters, so half a centimeter off the scalp, and then we feather it really softly. Thì đây là tỷ lệ trộn là lighten up với lại oxy 3, tỷ lệ 1:2. Và sau đó là mình áp lên toàn bộ phần đuôi và phần giữa tóc. Và sau đó thì mình sẽ đi từ từ mình lấy cái cọng mình phải nhẹ lên đến phần chân tóc và cố gắng là giữ cho nó cách da đầu khoảng 0.5 cm. By feathering the root area, and even in foils, it creates that seamless colour, so it seamlessly comes from the scalp, but it's still avoiding the skin. Thì mình có thể dùng cái cọng mình phẩy màu nhẹ nhàng đến phần gốc tóc để nó có thể đạt được cái tông màu tẩy là nó gần giống là cái phần đuôi tóc, nó không có tạo cái sự khác biệt quá. Mình có thể dùng giấy bạc để cắt cái da đầu ra để nếu mà mình cẩn thận. So what we did is we processed that full processing time again, 50 minutes, rinsed and shampooed with our white ice treatment shampoo and conditioner, and then we assessed the hair quality and started in with our toning. Và sau khi để 50 phút thì mình cũng gội và xả với lại cái dòng white ice, và sau đó là mình xem cái chất lượng tóc của người mẫu và mình tiếp tục với các bước là toner. But
whenever I do hair or we do hair as a company, we're always really concerned about the condition of the hair. So as I said, this here was already quite light, a little bit damaged, where this was quite dark. So that's why we decided to just do one application, and because we wanted the warmth on the roots. Thì ở bên họ là mỗi khi mà mình bắt đầu làm tóc với một người mẫu thì mình rất là quan tâm đến cái tình trạng tóc, cho nên sau khi mà tẩy thì mình sẽ xem tình trạng tóc như thế nào. Đối với người mẫu này là cái phần đuôi tóc nó đã khá là hư tổn rồi, màu nó đã sáng rồi, cho nên họ quyết định là chỉ dùng một lần tẩy thôi. Và bởi vì mình muốn phần gốc nó có màu tối hơn một chút cho nên mình cũng không cần phải tẩy tầm 2 gốc. So our toner that we used was half Infinity Permanent Colour 10.0. 10.0 is what we use as our clear. It's what pasteurizes or makes colours quite lighter. We use that with half of our 10.21 plus 3% Infinity Developer 1 to 1.5. Thì cái toner mà họ dùng đó là họ trộn 1/2 cái Infinity 10.0 với lại 1/2 10.21. Thì cái 10.0 này nó khá là cái chất của nó khá là trong và nó làm cái màu sáng nó rất là nhiều. Cộng với lại oxy 3. This was applied to the root area first, which was the strongest hair, and then we quickly rinsed it very, very quickly through to the ends. But first we sprayed Black Ice Thermal Shield. This product is a porosity equalizer as well, so it just makes the porosity a little bit more even, so the colour absorbs more evenly, so that we don't lose control of our toners. Thì sau khi mà mix xong toner thì mình sẽ áp lên tóc vào phần gốc trước và mình rất nhanh chóng mình bắt đầu gội cho màu nó chảy đều xuống phần đuôi tóc. Và trước khi gội thì mình sẽ xịt cái Black Ice Spray đó, cái đó là cái bảo vệ tóc khỏi nhiệt và nó cũng làm cho cái màu nó thẩm thấu đều hơn góc tóc. Thì mình xịt lên và mình bắt đầu gội nhanh thì nó sẽ thẩm thấu là toàn bộ cái phần tóc nó sẽ đều màu với nhau. Great. So what we used is we did dual tone this as well. So we used a clear and a 10-1, which is violet ash. Okay, just to cool down some of the warmth. Thì mình dùng cái 10.0 là cái màu trong suốt và cái phần này là nó khá là tím khói để tạo được cái phần đuôi tóc nó màu ấm như vậy. And then after we rinsed that and blasted it dry, we did our second dual toner just on the roots. Okay, just to control that warmth, and we used on the first 6 centimeters of the hair 40 grams of Infinity 10.2, which is our violet, and then we popped on 6 grams of our 4.65 and 69 grams of our 3%. So 1 to 1.5, but what that did is we added a little bit of our red mahogany to make that really nice salmony colour. Thì sau khi mà mình xả tóc đi thì mình bắt đầu toner lần 2 cho cái phần đuôi tóc khoảng 6 cm tính từ da đầu. Thì đây là công thức mọi người có thể thấy 40 g 10.2 cộng với lại 6 g 4.65 cộng với lại 69 g oxy 3 để lên phần gốc tóc để cho mình quản lý được cái màu ấm của tóc. Okay, so this is just in between colours. What we did was we made sure that we worked really, really cleanly. Okay, so we made sure that we clean our hands in between so we don't stain the rest of the hair, especially because this hair was quite light to begin with and the porosity just absorbs the colour really quickly. Cái điều lưu ý khi mà làm cái tóc dạng pastel là bởi vì cái tóc của mình sau khi tẩy thì nó rất là cố gắng nhớ là giữ cho tay sạch sẽ và tất cả dụng cụ đều sạch sẽ để nó không có bị váy màu cái phần tóc ra. So the dual toning for the ends, we've been over the root colour and we've been over cooling the whole thing down. We've got 3. Thì đây là 3 cái công thức màu để mình đi từ cái chân tóc cho đến cái đuôi tóc. These 3 are our blue, our lilac and our mint tones. Thì 3 cái màu này là blue, lilac và mint. So for the blue colour we used 12.0S. So 12.0S is a colour in our 12 series, and what it does is it actually gives you a little bit more lift. So you can incorporate that into any of your Affinage portfolio if you want to get more lift. Thì mọi người cái 12.0S này á, nó làm tóc nó nâng tông màu lên rất là nhẹ, cho nên mình có thể lưu ý điểm này và mình có thể áp dụng và kết hợp với lại những cái tông màu khác khi mà mình sử dụng cái Affinage của mình. I'll be using it today on one of my models so you can see exactly what it does. Chị Duy Giang có dùng cái này trên một cái người mẫu và thì lát nữa khi mà mọi người đem người mẫu lên thì mình có thể hướng dẫn kỹ càng hơn. So our lilac, which is a soft violet colour, that was 0.2, so that's a 0.2 intensive, 1 gram, plus a 0.221,
plus 60 grams of our 3% Affinity Developer. So this was a very creative toner. Thì cái màu lilac là cái màu tím nhạt nhạt á, thì cái công thức của nó là 40 gram.2 với lại 1 gram.221 cộng với lại 60 gram oxy 3. Thì đây là một cái màu rất là sáng tạo của họ mà họ đã đưa ra được cái công thức như vậy. And with our mint, we did the same using our 12.0S plus 3 grams of our intensive 0.7 plus 49 grams of our 3% Infinity Developer to get that steamy green. Thì đối với cái màu mint là cái màu xanh bạc hà thì họ cũng dùng tương tự với là cái màu blue là màu xanh dương là 30 gram 12.0S cộng với lại 3 gram 0.7 cộng với lại 49 gram oxy 3. The reason why we had to add green to get that minty colour is we toned out all of the gold. If there was gold in the hair and we didn't want to get lilacs and blue, we could have just put a blue, a 0.1 straight on top, which would have turned the hair to green. Thì đối với cái màu mint mà để đạt được cái mình phải thêm cái tông màu xanh vào để mình giảm nhẹ cái sắc tố vàng của tóc xuống thì mình mới đạt được cái màu pastel nhẹ nhàng như vậy. So these are all just quite gentle toners, so we process for 30 minutes to make sure the hair will hold the colour. Những cái toner này đều là những cái màu rất là nhẹ để đạt được cái tông pastel, cho nên mình sẽ để khoảng 30 phút thì tóc mới thẩm thấu được đúng không? So rinsing this, we have to be really careful, obviously, to rinse the root area first. So we took all this out the basin, rinsed all the roots to make sure that we didn't get any of that warmth through the ends. Rinsed all the roots first, then followed by the ends, and we used our external essential oils external tonic, which is a colour lock. So we've got that here, and I'm going to pass that around. It just stabilises the colour molecule. Normally we say do not wash your hair for 48 hours, but with this, it just locks that colour pigment right into the hair. Thì sau đó thì mình sẽ bắt đầu mình xả tóc, và mọi người lưu ý là bởi vì tóc gốc á, màu rất là trắng và rất là nhạt, cho nên khi mà mình xả cái phần chân tóc á, thì màu nó đậm hơn. Mình nhớ là đừng có để cho cái màu nó dây vào cái phần đuôi tóc, và xả từ gốc sau đó mới xả tới phần chân tóc. Và mình sẽ dùng cái essential oil internal tonic thì mình vừa mới chuyển cho mọi người xem, thì nó là một cái dạng để giữ màu lại trong tóc. Thì thường là sau khi nhuộm mình hay dặn khách là phải để 48 tiếng sau mới được gội đầu. Mà khi mà mình sức cái này lên tóc thì nó sẽ giữ màu lại, giữ cái sắc tố màu lại trong chân tóc, thì mình có thể gội đầu không có vấn đề gì hết. So you'll hear me talking a lot about essential oils today, and essential oils is our styling and care range, which is for sensitive scalp. So it's actually really good to use when we're working with our blondes, when we're working with Asian hair, because we are bleaching it, lightening it up quite light. Thì đối với cái dòng essential oil này, nó là cái dòng chăm sóc và tạo kiểu tóc, thì nó sẽ làm dịu lại da đầu khi mà mình đang bị nhạy cảm, và mình giúp cho cái việc tạo kiểu và cái việc làm màu nó dễ dàng hơn và hiệu quả lâu hơn. Haze. This colour is really, really lovely. What we did is we had to pre-lighten the mid-lengths and ends again. We used the powder light blue. We were working on a level 6 and we got it to a depth of an 8, so we just had a gold underlying reflect. Thì đối với lại đây là màu violet haze, mình chuyển qua màu mới. Thì đối với cái màu này thì mình cũng phải làm tẩy phần giữa và phần đuôi tóc với lại cái bột tẩy màu xanh dương để mình đạt được cái tông màu 8. Thì cái tóc này là tóc gốc là tông màu 6, mình tẩy lên tông màu 8. We then went over the root colour with our Infinity 6.221, which is our intense violets, and it's a blue violet as well, so it's a very, very strong colour with 3%, 1 to 1.5. Thì đối với lại cái phần chân tóc thì mình dùng 6.221, nó là một cái màu tím rất là mạnh, màu tím xanh khá là đậm, cộng với lại oxy 3 theo tỷ lệ là 1:1.5. The mid-lengths and ends we toned with the same intense violet range, but on an 8 level, so 8.221. So we've got violet, violet blue, plus 10 grams of our intense red magenta. So these are out of our intense reds. They also have the power to lift. So that's why we got that really dramatic result through the ends. Thì đó là cái phần này giữa tóc với lại phần đuôi tóc thì mình cũng dùng màu tím rất là đậm, cũng dòng màu tím đậm nhưng mà cho tông 8, đó là loại 8.221. Thì nó là có 3 sắc tố tím và một sắc tố xanh dương, cộng với lại 10 gram cái magenta. Magenta là một cái màu đỏ cực kỳ đậm của họ, và nó cũng có tẩy tóc lên tông nhẹ nhàng, cho nên khi mà mọi người thấy là cái kết quả ra màu rất là sáng và rất là đẹp. Cộng với lại oxy 3 60 gram. What we did is we mixed that with 3% Infinity Developer as well, because we're trying to deposit tone, 1 to 1.5 and process for 30 minutes. Sau khi mình cộng với lại oxy 3 theo tỷ lệ là 1:1.5 thì mình sẽ để 30 phút, và mình đang cố gắng là cho cái màu mình nâng tông màu lên một xíu với tóc. This is our rouge balayage.
What we've got is we've done the Roots Infinity Permanent Colour 3.0, so that's a base colour that we've got, quite dark, plus 3% Infinity Developer 1 to 1.5 again. Thì đây là màu Rouge Balaya. Dạng Balaya thì mình đối với là cái phần chân tóc thì mình sẽ dùng 3.0 cộng với lại oxy 3 thì là 1.5. And on the middle links and ends, we were really lucky. We could just apply in our 30 grams of Intense Red, which is our 0.6. And we also added, right here, our 12-0S, because it has the power to give you that little bit of extra lift. So we do guarantee that you can get half a shade to a shade more lift. Thì đối với lại cái phần giữa tóc và phần đuôi tóc thì mình sẽ dùng cái chấm 6 là cái màu đỏ cực kỳ mạnh 10 gram cộng với lại 12.0S là cái lúc nãy mình nói là nó có tác dụng là nâng tóc màu lên nhẹ nhẹ. Thì khi mà mình mix như vậy thì họ đảm bảo được là tóc mình sẽ đạt được cái độ màu sáng và nó sẽ nâng tóc lên. Intensive reds also have the power to break through colour, but just be reasonable that if it is layers upon layer of colour, you might struggle a little bit and you'll still have to go in with your pre-liners. Thì đối với cái màu đỏ và cực kỳ đậm của họ là cái màu Intense Red đó, thì nó thật ra là nó có tác dụng là lên màu tóc khi mà mình không phải tẩy. Nhưng mà nếu mà tóc của bạn nào mà dày quá mình phải đi từng lớp một á, thì họ vẫn khuyên là mình nên tẩy trước để mình dễ làm. This was mixed with our 12% Infinity Developer, so our strongest developer. The hair was in very, very good condition, and we mixed this 1-to-1 mixing ratio. So the Intense Reds we always mix 1-to-1, and we processed for 30 minutes. Họ trộn với lại tỷ lệ 1:1 với lại oxy 12, tại vì tóc của người mẫu này là họ đang ở tình trạng cực kỳ tốt, thì mình sẽ có thể trộn với oxy 12 để lên màu nhanh hơn. Và tỷ lệ 1:1 khi mà dùng oxy 12 thì họ khuyên dùng là luôn luôn trộn với tỷ lệ 1:1. This is one of our trends at the moment that is really popular. So this is our vibrant red. What I've got here is we've applied the essential oils scalp protect tonic on the skin, and this is just protects the scalp, as I was discussing before, from any type of sensitivity. So what I love about this product is you can apply it directly to the scalp and dry it in the hair, or you can actually put it in the colour. So 1-to-10 mixing ratio. Thì đây là màu Vibrant Red. Thì để đạt được cái màu này thì trước tiên là họ sẽ thoa một cái lớp dầu dưỡng essential oil bảo vệ da đầu lên trực tiếp trên da đầu. Và cái hay của dòng sản phẩm này là nó có thể sử dụng trực tiếp trên da đầu, trực tiếp lên tóc, hoặc là mình có thể trộn với lại màu tỷ lệ 1. The product has geranium in it, and all the essential oils have an anti-inflammatory oil in it, so it treats the scalp as well as the hair. Những cái dòng sản phẩm dầu này là nó có những cái chất dầu mà không đốt cháy được, để khi mà mình cháy lên da đầu thì nó sẽ làm cho da đầu mình dịu lại và bảo vệ da đầu khỏi những hóa chất. Feel free to open the product, smell it, because it does have a essential oil with fragrance. Nếu mà mọi người thích thì có thể mở cái chai đó ra và hỏi thử cái mùi, tại vì nó cái mùi cũng khá là dễ chịu. Excellent. So what we did is we mixed 20 grams of our Intense Red, which is our 0.6, and we also used 10 grams of our Arctic Blonde 12-0S again. So we wanted that little bit of extra lift, and we mixed 30 grams of 12% Infinity Developer. Thì cái công thức cho cái màu này là 20g cái màu Intense Red chấm 6 cộng với lại 10g màu Arctic Blonde 2.0S như lúc nãy mình nói, thì tại vì cái màu này sẽ nâng tông tóc làm cho tóc sáng lên, cộng với lại 30g oxy 12. Can everyone see this visual here, or is it in your books? Ở trong cái cuốn catalog trước mặt mình thì nó có một cái tấm hình nhỏ này, nó hơi khó thấy trên màn hình cho nên mọi người có thể nhìn ở trước mặt. So what we did is we took diagonal back partings, so diagonal back away from the face. Thì cái việc mình làm đó là mình sẽ dùng cái cọ và quét màu từ đây xuống để màu nó tránh xa ra khỏi da đầu về gương mặt của mình. We applied this colour in a V shape with our balayage brush, bristled brush. We used the bristle brush because we wanted to feather it out and make it quite soft. We also have the rubber brushes as well, which I'll pass around, which is for a more stronger application result. Thì đối với lại cái hệ quả tóc này thì mình sẽ dùng cái cây cọ như thế này, và mình phản màu lên theo hình chữ V để cái màu nó được đều và nhẹ nhàng trên tóc hơn. Thì ra họ có cái cọ cao su thì nó sẽ liền cái miệng cọ như vậy á, thì cái đó nó sẽ chét màu và cái màu nó dễ bị bết lên tóc hơn, cho nên khi mà dùng cái màu này thì mình có thể dễ dàng cái màu xuống tóc. We
We applied majority of this colour around the front hairline because we wanted it to be quite intense around the front of the face. Mình họ sẽ cho màu nhiều hơn cái phần mà mái tóc ở đằng trước, ở phía trước gương mặt này nè, tại vì đối với cái màu này họ muốn nhìn nó rất là trực diện và rất là bắt mắt từ phía trước gương mặt. It was slightly softer at the back. Hơi nhẹ hơn ở phía sau tóc. This was processed under heat, so this was processed for 15 minutes. Thì mình sẽ để 15 phút và mình làm cho nó nóng, tóc nóng lên một xíu. Tóc nóng lên một xíu. We don't process under heat, it will be 30 minutes. Nếu mà mình không hấp, không dùng nhiệt đó thì sẽ là 30 phút. Rinsed and shampooed with our treatment shampoo and conditioner, which is for chemically treated hair. Mình cũng sẽ rửa, gội và xả với lại dòng white ice là cái dòng mà có thể dùng cho tóc có hóa chất. And then what we've used is we've popped our essential oils, leaving colour lock to lock that colour in the hair again. Mình cũng thêm cái dầu thoa lên tóc, cái dầu giữ lại màu như lúc nãy mình có nói qua để cho màu nó giữ lại lâu trên tóc. Blast dried it and used black ice styling souffle to get that beautiful result with the round brush. Sau đó mình lau khô bằng khăn và dùng cái chai black ice xịt tóc để tạo được cái độ bồng bềnh cho tóc. Diamond Mist for shine and black ice empowers hairspray to just hold it in shape. Mình cũng dùng thêm cái lại black eye empowering shape giữ dáng tóc. Excellent. So it's time for models. So I'm going to invite our first model up onto the stage, and we're going to start doing some colour work. So feel free to just talk amongst yourself and take a little break, because I'm just going to get it all set up, and then we'll start with the models. Mình sẽ xin 1-2 phút. Bây giờ bắt đầu sẽ là người mẫu sẽ lên sân khấu để mọi người xem trực tiếp tóc luôn ạ. Mình có thể dùng 1-2 phút để có thể xem qua với dòng sản phẩm hoặc là có được cái sản phẩm, rồi sau đó mình set up sơ rồi người mẫu sẽ lên. We're going to be doing the Essential Blends Autumn Bronze through the front, which is going to be a really nice bright panel. And then we're going to actually be cooling the rest of the hair down with Infinity Permanent Colour. So we did use one application. We used 6% of our green Lighten Up powder lightener. Thì đối với cái bạn mẫu nam thì mình sẽ thử cái màu Autumn Blonde mới của Affinage. Thì tóc của mẫu nam này được tẩy qua một lần và sử dụng bột tẩy màu xanh lá cây với lại oxy 6 tỷ lệ 1:2. So with that Autumn Bronze, the difference between our Essential Blends range and our Affinage Infinity Permanent Colour is this is a multi-permanent colour. So we can see the packaging is a little bit more natural. It's paraffin-free, silicone-free, sulfate-free, cruelty-free. Thì cái dòng Essential Blend, màu Essential Blend này nó khác với lại cái Affinage Infinity ở chỗ là mọi người cũng thấy từ cái bao bì á là nó tự nhiên hơn một chút, tại vì nó không có sunfat, không có và không sử dụng tất cả sản phẩm nào được thử nghiệm trên động vật. Thì họ có một cái dấu hiệu gọi là cruelty free, là hình con thỏ với chiếc tim ở dưới đây. Thì điều này có nghĩa là công ty họ không trực tiếp thử nghiệm trên động vật và họ không nhập bất cứ nguồn nguyên liệu nào có thử nghiệm trên động vật. Being a multi-permanent, it's a colour range that can actually be used for multi-functions. So it is your demi-permanent, your semi-permanent and your permanent colour. Thì cái dòng màu này nó là multi-permanent, có nghĩa là nó có thể sử dụng với lại nhiều chức năng. Có thể là màu bán multi-permanent, có nghĩa là có thể vừa là semi-permanent hoặc là vừa là permanent, có thể là màu tạm thời hoặc là màu vĩnh viễn luôn. So it's really important to know that with allergies, adults develop allergies and they grow worse over time, where kids normally grow out of allergies. So people are developing colour allergies all the time, and that's why we created a range which is gentle on the skin. Thì một cái điều muốn lưu ý với mọi người là có một số cái dị ứng á, đối với một số đứa trẻ thì khi mà nhỏ thì có thể nó có cái dị ứng đó, và khi mà nó lớn lên thì nó không còn bị dị ứng nữa. Hoặc là đối với chúng ta là khi nhỏ mình không dị ứng một cái thành phần nào đó, nhưng mà khi lớn thì mình lại bị dị ứng. Thì cái dòng sản phẩm này nó được điều tiết để không gây dị ứng rất là nhẹ cho da đầu và không thường là hạn chế tối đa cái mức dị ứng. Mình đang mix cái màu Autumn Bronze. Thì mọi người có thể xem trong cái bản mẫu mà cái màu này là cái màu cam rất là mạnh và nó có sắc màu đồng một chút nữa. Và tỷ lệ 1:2 đối với lại oxy 3. We're going to be doing a feature front section. This is using our Essential Blends Bronze colour, Autumn Breeze. And then we've got a base colour of Infinity Permanent,
7.021 plus 10 grams of 92 plus 10 grams of ash intensive. And that's going to be all mixed with our 3%, 1 to 1.5. Thì đối với cái người mẫu này là mình đã tẩy trước tóc rồi và mình sẽ làm một cái phần mái trước của bạn màu autumn bronze này. Thì cho cái phần mái tóc trước thì đây là tỷ lệ trộn mà mình có thể thấy. Thì đây là cái bảng màu, một đấy mọi người có thể chuyển đúng, đây là màu autumn bronze. I'm adding it to the colour just because we have done quite a big pre-lightening service. So 1 to 10 mixing ratio. Đây này vào trong cái chén màu của mình thì cái này không nhất thiết là phải dùng với lại cái màu Infinity không, mà có thể trộn với tất cả các sản phẩm nào để nó làm dịu da đầu. Thì lý do mà mình chọn cái này tỷ lệ 1/10, tại vì trước đây thì bạn người mẫu mới ngày hôm qua là đã có một số cái tẩy trước đó rồi, mình làm như vậy để hạn chế những cái thương tổn cho tóc và da đầu. Alright, so what I'm doing is I'm just doing a couple of feature pieces through the front with our autumn breeze. This is a very, very intense colour, so it's going to be quite cheeky being through here. I'm very lucky to have a model that's agreed to let me do this through the front. It took a little bit of convincing, but I'm very, very happy about it. You can see as I put it on that it is really, really intense. So I'm really looking forward to this. You're always going to be quite nervous when you've got a hairdresser that's quite excited. Thì hiện tại là chị Giang của mình đang làm một mảng ở phần mái tóc của bạn mẫu nam này thôi. Thì cái màu này là màu kem mùa thu nhưng cái sắc kem rất là đậm, nó giống như là kem lửa vậy á. Thì chị nói là rất là may mắn vì bạn mẫu này đã đồng ý cho mình làm cái màu lạ và mới như vậy. We're trying to deposit the colour, so I've just mixed it with our 3%. With Essential Blends, we do have a 6% as well, which is designed to lift. And you will get 1 to 2 levels lift, depending on the texture of the hair. Again, it's designed for normal textured hair. Ở đây là mình chỉ trộn màu với lại oxy 3 tỷ lệ 1:2 và một vài giọt của Exquisite Blend thì là 1:10 mà mình có nói. Thì thật ra mình có thể dùng oxy 6 nếu như mình muốn nâng tông tóc lên nữa. Nhưng mà tóc ở đây thì cái độ, cho nên mình chỉ cần dùng oxy 3. Can everyone see? Có nhìn thấy rõ hả? So the idea is to get a really, really nice, intense, quite intense feature foil and then to cool the rest of this colour down. Thì cái ý định của chị ở đây là mình sẽ làm một cái phần mái màu kem rất là rực lửa và phần còn lại mình sẽ cho cái màu nó lạnh xuống một xíu, nó sẽ không có quá sáng như vậy. Nice and smoky. So for the base colour, using the Infinity Permanent colour, the 7.021, I do want to point out that there is a couple of differences between Infinity Permanent and Essential Blends when we're here. What's great about Essential Blends is we're using a 7.021, which is part of our Infinity colour, which is the velvets. And the velvets have a pre-filler already in the hair. All of the Essential Blends have a pre-filler in them. Thì đối với cái phần tóc nền đó, thì đây là công thức là 10 g Infinity 7.021, cộng với lại 10 g 9.2 cộng với 10 g 1 thì nó sẽ lên tông màu hơi khói một tí. Thì cái điểm khác biệt giữa cái Infinity Blends và cái màu cũ của mình thì là cái Infinity Blends này nó sẽ cho cái sắc tố da, sắc tố màu lên trên tóc ngay từ trong quá trình nhuộm thì nó sẽ lên màu kỹ hơn và lâu hơn. Feature foils, I've applied them on a diagonal and then I've done one through the front. I really wanted to poke out through the fringe. And what I'm going to do is I'm applying my root colour first. So this is the base of the 7.021 plus the 92, and I've added some ash intensive as well. And the reason why I want to add it to the root colour first and then pull it through to the ends for the last few minutes is to just get that root stretch result. Thì ở đây mình sẽ làm cái màu kem rồi cho một cái phần mái của bạn như thôi, cái là một cái điểm nhấn của mái tóc, và cái phần còn lại thì mình sẽ làm màu hơi khói một xíu thì nó sẽ tông lạnh xuống một xíu. Đầu tiên là mình sẽ áp màu lên đây thì mọi người thấy công thức của chỗ base 10g 7.121. Thì lý do là mình làm cái phần gốc trước là để sau khi mà tóc ở dưới lên màu rồi mình sẽ bắt đầu lên cái phần ở trên thì nó sẽ cái màu sẽ sáng và nó sẽ rực rỡ hơn.
be a nice result because the root area is slightly darker as well because we did feather it to the roots. So I really want to overtone those roots and get that really nice seamless transition. Thì nếu mình làm ở đây là mình sẽ phẩy màu nhẹ nhàng xuống cái chân tóc, và từ đó mình sẽ nắm cái màu mình cuốn cái sợi tóc, thì mình sẽ tạo được cái độ chuyển màu rất là mượt, nó sẽ không có bị những cái đường ngắt quãng giữa phần cái màu khác nhau. Just starting at the back. Thì mình bắt đầu nhét màu lên tóc từ phần sau đầu của bạn người mẫu. Working our way towards the front so we can reach the back quicker once it's processed. Và mình sẽ đi từ phần đằng sau đầu sang đằng trước từ từ, tại vì lát nữa khi mình xả tóc thì mình sẽ xả phần đằng sau đầu trước, và cái màu đã ở đó lâu hơn rồi nó sẽ có tác dụng đồng đều. Working from the bottom up so that we don't clip and pull it to drag into our work. Thì mình sẽ làm từ phần gốc lên tới nọn, để khi mà mình làm mình không có bị trượt tay mình sẽ không bị cái phần màu đã nằm ở trên nọn mà bị trượt tay. I'm just getting some help so I can get this on quite quick and we can move on to our second model, okay? Và bây giờ mình sẽ nhờ hỗ trợ từ một bạn khác để mình bắt đầu tiếp qua sang mẫu thứ hai, thì mình có thể thấy kết quả nhanh không? Around. It's actually cooling down already. So it's actually going quite smoky as we speak, which is exactly what we want. Mọi người có thể bắt đầu thấy cái màu ở cái phần sau đầu nó bắt đầu lên màu hơi khói rồi, đúng theo ý mình muốn từ ban đầu. Stage and just get it completed. So we're just going to apply the root colour and then it's going to be pulled through for the last 5 minutes just to get that seamless result. It's also going to leave the stage and get rinsed for us and then we'll present afterwards and I'll finish the result on stage. Thì bây giờ bạn người mẫu thứ nhất của mình đã được lên màu cái phần gốc tóc, mình sẽ tiếp tục lên tới phần ngọn luôn, và sau đó mình sẽ đợi một chút, bạn này sẽ đi xả tóc lại và sẽ xuất hiện trên sân khấu để mọi người xem cái kết quả cuối cùng. Excellent. So just to refresh on what we just did for this model is we did the lighten up green powder, we prepped the hair, we went over with the Essential Blends Autumn Breeze, which is our really intensive feature piece. And then we did our Affinage Permanent 7.021 and we added more ash intensive as well. Thì em cũng xin nhắc lại là đối với lại cái đầu của bạn người mẫu này thì đầu tiên là mình sẽ tẩy tóc, sau đó là với cái phần nền tóc nền thì mình sẽ cho màu xám khói, sau đó là cái phần mái mình sẽ có một điểm nhấn màu cam. Thì để xem lại công thức thì các anh chị có thể xem trong cái catalog trước mặt mình luôn. So apply the colour 1 to the band and the mid lengths and then it's going to be processed just for 10 minutes just to tone it all down. Sau khi mà mình cho màu lên hết toàn bộ tóc thì mình sẽ để đợi khoảng 10 phút để tông màu tóc nó dịu lại xuống, và sau đó mình có thể xả. So this is what we're doing on stage now. Đây cũng sẽ là cái cách mà mình làm cho các bạn người mẫu nam khác trên sân khấu của mình luôn. Done models up on stage. So what we've done is we've done a violet seamless balayage. So this is the before photo of what we started with. Và sau đây mình sẽ chuyển qua một bạn mẫu nữ và mình sẽ làm một cái màu balayage màu tím, và đây là tóc của bạn trước khi mà mình lên màu. What we started with this hair was we started with quite a lot of a mix of colours. So it had a little bit of colour in the hair already, it wasn't completely virgin, and then we had quite a big regrowth as well. Thì tóc của bạn mẫu này trước khi mà bắt đầu lên màu thì trước đó bạn có để có nhuộm sẵn rồi, và có một số phần chân tóc mới mọc ra là màu tóc gốc, nên mình sẽ chọn một số cái màu tông tím khác nhau để lên được cái màu này thì mọi người có thể nhìn kỹ hơn. So the application, I just want to show you what we did. Is we applied all of our first colour, which is our roots and mid lengths, and our base, which was our 4.221 and 60 grams of our Infinity Developer 6%. So that's our intense violet that we applied from the roots down to the mid lengths through here. Thì toàn bộ cái phần chân tóc con xin vào là từ gốc cho đến phần khoảng giữa đầu á, là mình sẽ dùng màu tím rất là mạnh, và đây là công thức là 40g 4.221 cộng với lại 60g oxy sâu. We did a seamless balayage technique. So we started at the back, taking horizontal sections. Thì bởi vì mình muốn tạo một cái balayage với đường chuyển rất là mượt, cho nên mình sẽ bắt đầu từ cái phần đằng sau đầu của bạn mẫu.
And every 3 centimetres we took a slice and we teased the root and mid-length section and applied our powder lightener from the ends down. Mình sẽ lấy từng phần gốc với lại mỗi đoạn khoảng 3 cm thì mình sẽ đánh rối cái phần gần gốc nhất và sau đó mình sẽ cho toner vào. So after our root colour and our pre-lightener was processed after 50 minutes, we then rinsed, shampooed and we applied our third colour, which was our intense violet 8.221, and I took this straight through just to give it a little bit more intensity. Và sau khi là mình đã xả lại tóc thì mình sẽ cho toàn bộ màu, con số 3 mọi người thấy trên màn hình là 40g 8221 cộng với lại 60g oxyban toàn bộ từ chân xuống ngọn để đạt đến cái màu tím đẹp nhất. And we just finished this colour with a black ice thermal shield again, a thermal shield porosity equaliser. So we did a really nice blow dry with the porosity equaliser. We've also used our Empower and also our Diamond Mist. Và sau đó là mình kết thúc cái đầu của bạn này bằng cách là mình sẽ thêm cái thermal shield black ice thì nó sẽ bảo vệ tóc khỏi nhiệt để làm cho màu nó thẩm thấu tốt và đều vào tóc hơn. Walk down. So I'm just going to get our model to walk down and I hope you enjoy her. Bây giờ bạn Mẫu sẽ đi lại gần để cho mọi người cùng xem rõ hơn cái màu tóc. Excellent. So I'm going to write my third model up onto the stage. Mình sẽ mời người mẫu thứ ba lên sân khấu. Since we did it on the roots, the mid-lengths, we applied 40 grams of intense reds, red violet, plus 40 grams of 6%, so 1-to-1 mixing ratio. Thì đối với phần gốc và phần giữa tóc thì mình sẽ dùng 40g của intense red là màu red violet cộng với lại 40g oxy 6 nghĩa là tỷ lệ 1:1. On the ends we used our Infinity light blue powder. The reason why I chose to use light blue, and this is really important, is because I wanted to expose the red. I didn't want to get rid of it. Thì đối với phần đuôi tóc thì mình sẽ dùng light blue là cái bột tẩy màu xanh dương. Và lý do họ dùng màu xanh dương thì điều này rất là quan trọng là bởi vì mình muốn màu đỏ nó sẽ hiện lên tóc của mình không tẩy cái màu đỏ đi. If we were using, if we wanted to get a much cooler result, something smoky, something cooler, I definitely would have gone in with my lighten up green powder. Nếu như mà mình muốn tạo cái hiệu ứng là khói hoặc là màu lạnh hơn một chút thì chắc chắn mình sẽ dùng cái màu xanh lá. Mà vì ở đây là mình muốn cái màu đỏ nó được rõ ràng hơn thì mình sẽ dùng màu xanh dương. And then with our third colour, we toned it, the intense red, with 0.6 plus 40 grams of our 3% Infinity Developer. Thì đối với lại cái màu thứ ba mà mình dùng á là 40g intense red cộng với lại 0.6 và 40g oxy 3. Beautiful. And here she is. Và đây là bạn mẫu rất là xinh đẹp. So all the female models that we did all had the Elixir Blend Scalp Protect on their scalp or in their colour as well, just to prevent obviously our sensitivity. So the colour one was applied. So the base colour, which was our roots, our red, intense red, violet, was applied to the root area, straight down to the mid-lengths. And then what we did was we applied our, after our lighten up application, we applied our intensive red 0.6 through to the ends. Thì đối với cái phần gốc thì mình sẽ dùng cái red violet là từ chân tóc cho đến phần giữa tóc. Và sau đó là sau khi là mình tẩy phần đuôi tóc thì mình sẽ làm cái màu thứ ba lên là cái 0.6 cộng với lại oxy 3. We processed this colour for 20 minutes and then rinsed and conditioned and finished the look with thermal shield spray and powder hairspray. Và sau đó mình để 20 phút và mình cũng xả lại tóc và kết thúc bằng việc là sẽ thêm cái thermal shield và powder hairspray. Bạn này sẽ dùng màu winter blue, nó sẽ cho một cái màu xanh biển rất là đẹp. As you can see the before photo, what we started with is we already had a pre-lightened result and it had a little bit of a spinity bluey colour in there. So we had about a band of
3 to 4 centimeters of quite bright yellow. Thì đối với cái bạn mẫu nam này, trước khi mà bắt đầu nhuộm thì tóc của bạn đã được nhuộm trước, và cái phần chân tóc khoảng 3 phút sau là nó màu vàng khá là sáng, và phần đuôi tóc nguyên cái phần mái của bạn này thì nó là màu xanh hơi bạc hà và hơi xanh dương một tí. And what we've done is we've applied our light blue powder lightener with our 3% onto the mid-length, the band, just to lighten it up a little bit, just to get it a bit cleaner, and then we've toned it with our 9.2 and 3%. There's a question in between for you. So how many wash can we keep for the color? Which one? For these essential blend? Beautiful. So we always say, Thì với những cái màu essential blend này, khi mà mình mix với lại oxy band thì mình có thể giữ được 25 lần một. Applying this winter blue all the way through the hair. So this winter blue can go straight onto the scalp. I'm applying it with 3% because I'm trying to deposit tone. And it's just going to cool all the hair down because we've already toned out the majority of gold. Thì bây giờ mình sẽ cho toàn bộ màu winter blue này lên toàn bộ tóc của bạn và trộn với lại oxy band. Thì trước khi mà lên sân khấu ngày hôm nay thì bạn đã được cho màu đậm lại một xíu và lấy toàn bộ sắc tố vàng, những cái sắc tố vàng ra khỏi tóc rồi. So I'm just going to apply the front section so you can see how quickly it actually activates. You can see it's already dropping in colour now. And then we're going to leave this to be finished off stage. We're going to process this. Thì cái màu winter blue này mình có thể thoa trực tiếp lên da đầu luôn, không có vấn đề gì hết ạ. Và mình sẽ làm phần gốc tóc trước để mọi người thấy là nó lên màu nhanh như thế nào. Và sau đó mình sẽ thoa lên toàn bộ tóc và mình sẽ xả lại. For approximately 15 minutes. Toàn bộ thời gian tốn khoảng 15 phút để xong cái phần tóc của bạn này. Powder lightener to achieve this result. So we've done one application here. Thì đối với lại tóc người mẫu này mình sẽ làm màu xám. Và để đạt cái màu này thì trước đây là mình đã tẩy một lần với lại bột lay đó, là bột màu xanh lá cây. So what we've done is we've done our lightning service. We've processed it for 50 minutes, full processing time, and we've toned it again with our 9.2%. Cách mình làm là mình sẽ tẩy tóc trong vòng 50 phút và sau đó thì mình dùng toner. Mình có thể thấy trên đây bột tẩy màu xanh lá với lại 3% oxy 3 và tỷ lệ 1:2. Sau đó là dùng toner thì mình có thể thấy bột tẩy trên đây là 10 g 9.2 cộng với lại 15 g oxy 3. Sau đó là bước cuối cùng là bước thứ ba mình sẽ thực hiện ngay trực tiếp trên sân khấu. What I'm applying is I'm applying my 41117 now, and this is going to drop very, very dark. I really wanted to do that on the roots, and then what we're going to do is we're going to pull it through to the ends. Thì hiện tại là mình đang pha màu 4117 lên tóc. Thì cái màu này sẽ là cái màu xám rất là đậm. Cách mình làm mình sẽ thay lên phần gốc tóc, mình sẽ vuốt nó sang cái phần đậm. The 4117, I've also put 20 grams of 10-0 in it. The reason why I've done that, I like to use 10-0 because what it does is one part will give you one level lighter, two parts in your colour will give you 2 levels lighter. Thì trong cái hỗn hợp này là chỉ có trộn thêm 20 g 10.0 vào. Thì lý do mình làm như vậy là nó sẽ cho làm nâng tông tóc lên thêm một level.
cái màu mình chỉ làm một màu sẽ nâng được một tông, nên mình thêm một màu nữa sẽ nâng thêm được một tông nữa. And you can use that mix in any of your coloring portfolio. Có thể sử dụng cái cách này để mình mix lại tất cả những cái màu nào khác và sau này mình có muốn sáng tạo ra. So I'm just going to continue to apply this colour, and I'm going to get an assistant to do the same to finish for me. Model moves off stage, and then we'll be on to our next model. While we're waiting, I'm just going to talk a little bit about our essential blends and the difference between this and affinity colour. So all of our essential blends do have a pre-pigment, pre-filler in them. So it's very close to our coffee shop collection and our velvets. So what's great about that is whenever we've got a blonde, something like this, generally we have to stick to the 3-shade rule. And the 3-shade rule is that when you're going darker, you always have to pre-fill the hair. With this range, you don't have to do that. You go straight in and it deepens, and you'll get the right reflect and the right tone without needing to pre-fill. Thì đối với dòng essential blend này nó có một công dụng gọi là refill, có nghĩa là thay vì như bình thường khi mình sử dụng thuốc nhuộm thì mình có một cái quy tắc đó là nó chỉ nâng được 3 tông. Thì đối với nếu mà mình muốn nâng hơn nữa thì mình phải tẩy trước. Thì đối với cái dòng này nó sẽ refill, có nghĩa là màu nó sẽ thẩm thấu nhanh hơn vào tóc, thì mình không cần phải làm một cái bước tẩy trước hoặc là toner nữa. So it's completely level 2 all the way through. So what we've done is we've actually applied. We want it to be very, very gentle on the hair. And we've lifted that up, and then we've done a re-application. So we've reapplied this. Okay, so the first application we did with 6%, the second application we did with 3. Thì tóc của bạn người mẫu nam này là tóc tự nhiên hoàn toàn, là level 2. Cho nên để làm được cái màu này thì mình phải tẩy 2 lần. Thì lần thứ nhất là mình dùng bột màu xanh lá cộng với lại 6%. Và lần thứ hai như trên bạn mọi người thấy là bột màu xanh lá cộng với lại 3%. So what I'm going to do is I'm going to apply my all-over colour to this hair. And I'm going to do my Infinity Permanent 10.1, Infinity Permanent 9.2, and I'm going to add 5 grams of the 12.0S. And the 12.0S, as I said, is going to give us that extra boost of lift for you to see. Thì ở trên sân khấu này mình sẽ làm cái bước thứ 2 trên bảng là mình sẽ cho 15 gam 10.1 cộng với lại 5 gam 9.2, rồi mình sẽ thêm vào 5 gam 12.0S. Thì như lúc nãy mình có nói cái 12.0S này là nó giúp nâng tông tóc rất là mạnh, thì nó sẽ thêm một cái tác dụng rất là tốt. They're all over now, and I'm just going to have someone finish it off for me. This has the 1200S in it as well, which is going to just give me that little bit of extra boost because I do want a really clean, nice silver result. Okay, and you can see we've got quite a bit of gold here. So that's my main concern is I want to neutralise the gold, but if I can get that little extra lift, that would be really lovely. Thì ở trong cái hỗn hợp này là chỉ có trộn thêm một ít 12.0S như lúc nãy mình nói. Tại vì như mọi người thấy là cái tóc của bạn này màu vàng nó vẫn còn hơi mạnh quá, thì mình cho 12.0S nó sẽ giúp đỡ tông một xíu và nó sẽ gạt bớt màu vàng ra. I've noticed it's being here. Very thick hair, you have lots of it. Very strong hair. Tóc của bạn này rất là chắc và rất là khỏe, tại vì bạn là rất là ít cho cái chất lượng màu này. Excellent. Can everyone see? I'm going to move on to my next model. So if you have any questions, do shout out, because we are moving quite quickly. Mọi người có thể nhìn thấy rõ mà nếu mà nhanh quá hoặc là có câu hỏi gì thì mọi người cứ hỏi giữa. And what with our green and brown is we had again a little bit of colour already in the hair, and we had some artificial sort of bluey green pieces that was sort of underneath. Bây giờ mình sẽ qua đến người mẫu cuối cùng, thì người mẫu cuối cùng là màu nâu rêu. Thì tóc của bạn này trước khi mình bắt đầu lên màu á là đã có nhuộm sẵn rồi, bạn có sẵn một cái số cái đường highlight màu xanh lá cây từ trước. So what you can see is I really utilised the pieces of the spearmint that were already in the hair. What I did is I just did them, I took a diagonal back from the top of the recession all the way back to the top of the crown. And then I did another diagonal back from the top of the ear to the lower crown. And I just did on diagonals
weaved out some really nice panels using our Lighten Up Green Lightning Bleach. Thì để làm được các bạn này đẹp hơn thì mình tận dụng sẵn những cái đường line để màu xanh lá đã có từ trước, và mình sẽ chia tóc ra làm hai phần trên đó là từ lỗ bàn tay trên trở lên, và phần dưới là từ bàn tay dưới trở xuống. Thì mình có dùng bột tẩy màu xanh lá cây để tẩy tóc ở những chỗ nào mình cần cái màu sáng. So after we did the foils in there, we applied the base colour. The base colour that I used on this hair was 10 grams of 6.1 plus 10 grams of our 5.17 because I really wanted to get that matte green result. Thì sau khi mà mình tận dụng những cái sợi tóc highlight màu xanh có sẵn của bạn, mình sẽ dùng giấy bạc để bọc nó lại, mình tẩy nó lên một chút để cái tông màu nó sáng lên cho mình. Lát nữa mình sẽ tiếp tục xử lý nó. Và đối với phần tóc nền còn lại thì mình sẽ dùng công thức là 10 game 6.1 cộng với lại 10 game 5.17 cộng với lại 10 game 7. Lý do mình dùng công thức như vậy là bởi vì Nhi muốn lên được cái sắc màu rêu khá là rõ. 10 grams of our 0.7 intensive green was also added to the mix, and then we used 45 grams of our 3% Affinage developer. So this was all pulled straight through, except for all the foils. We then rinsed the hair with our treatment white ice shampoo and conditioner, and then we applied our feature flux lights toner, which was again intensive 0.7 plus 20 grams of our 3% Affinity developer. Trong cái hỗn hợp ban đầu cho cái phần tóc nền đó, nó có cái màu mét chấm vảy là màu xanh rất là đậm để nó lên được cái tông rêu mà mình mong muốn. Sau khi mà mình để lên tóc thì mình sẽ xả lại và mình chừa lại những cái phần đang tải ở trong miếng giấy bạc. Thì tóc bạn này có những cái đường highlight màu xanh lá, thì lúc mình xử lý là mình đã bọc giấy bạc và mình tẩy nó trước. Thì lúc mà mình xả đầu lột là mình không có xả những phần giấy bạc đó. Và sau đó là mình dùng toner, thì công thức toner là 10 gam chấm 7 cộng với lại 20 gam Moseban. So we tried to do the foils on diagonals just for softness, just for coming through, and then what we did was we teased all the mid-lengths and the roots as well, just so that it would have that seamless result when we toned it. Giống như lúc nãy mình nói là khi mà mình bắt đầu tẩy lên màu thì mình sẽ đánh rối tóc của cái phần từ phần giữa lên phần chân tóc để màu nó được đi đều hơn, và cái mình sẽ được sự chuyển换màu màu. Mọi người có thể xem tóc của bạn này. Những cái phần đường highlight màu xanh nó được giấu ở bên trong tóc để khi nào mình hớt tóc ra thì nó thấy rõ, rất là đẹp. Our bristle brush, then we've got our balayage angle brushes as well, and our large colour brushes. So I've been using all different brushes throughout our models. So the bristle brushes are obviously just with softness, but the rubber brush is being used for precision techniques. Thì mình cũng giới thiệu thêm cái bộ cọ mà chuyên gia sử dụng để làm tóc cho các bạn này, thì nó sẽ có ba cái loại cọ chính. Đó là cái cọ bình thường của mình, đây là cái cọ để cọ Balaya, thì nó sẽ có cái đường xém trên cọ. Đây là cái cọ lớn, thì mình sẽ kết hợp ba loại cọ này để khi mà mình cần phải màu trên từng chân tóc là mình tạo Balaya này, mình cần tạo màu cho một cái mảng tóc lớn, mình có thể kết hợp ba loại cọ này. Asian hair, very dark Asian types. So we've just got a couple of guidelines here that I wanted to go through that might help you with your colouring services. Thì ở đây chuyên gia của mình cũng có thêm một số cái tip nhỏ để chia sẻ với các anh chị là khi mà mình lên màu cho tóc châu Á, tóc đặc biệt rất là khá là khô cứng và khá là đậm màu. So we've got a couple of guidelines here. So with our intensive reds, for lighter brighter results, we only recommend mixing 25 to 50% of our 12.0S in with our intensive reds. So that's what's going to give you that extra boost. And we always recommend with 9, 12 or 12% for 15 minutes. Thì đối với lại cái màu intensive red thì ở đây là họ khuyên dùng là mình cho khoảng 25% đến 50% cái 12.0S là cái giúp nâng tông lúc nãy để lên được cái màu đỏ nó tươi và nó sáng hơn. Và sau đó mình có thể dùng oxy 9 hoặc oxy 6. Nhưng mà khi mình dùng oxy 9 hoặc oxy 6 thì mình chỉ để khoảng 15 phút trên tóc. 15 minutes under gentle heat. Để 15 phút thôi để dưới nhiệt độ nhẹ. So with our 12 series Arctic blondes, we don't recommend 12 series on anything from a level from under a level 6 if you're trying to achieve blonde results. Thì đối với lại cái dòng 12 màu Arctic blonde là màu vàng nhạt á, thì họ không khuyên dùng cho những cái tóc nào mà tông màu gốc là tông màu dưới 6, vì rất là khó đạt được cái tông blonde như vậy.
So if you are trying to to create a brown result, we do recommend 25 to 50% of a 12.0S again, which is just going to give you that extra lift with our 9% and our 12%. Nếu mà mình muốn đạt được cái màu nó hơi nâu sáng một chút thì họ cũng khuyên dùng cái 12.0S, cũng là 25 đến 50% để mình nâng tông màu tóc lên. And with that, we recommend 55 minutes processing. Với lại cái màu vàng blonde này hoặc là màu nâu sáng thì mình khoảng 55 phút là chuyên dùng nhất. So for our extra grey coverage, we recommend 50% of our target colour and then 50% of our extra natural plus 6% 1-to-1 mixing ratio, which is just going to make it the product a little bit more saturated, a little bit stronger. Là cái màu extra grey, nếu mà mình muốn độ phủ vàng cao á, thì mình sẽ thêm 50% cái màu mà mình mong muốn, cộng với lại 50% màu vàng natural, cộng với lại oxy 6 và đều khoảng 40 phút để các bạn. Một lời khuyên nữa là giống như lúc nãy có một câu hỏi là mặc dù là mình luôn luôn muốn dùng cái oxy mạnh hơn để được tác dụng mạnh hơn, nhưng mà họ luôn luôn khuyên dùng là mình chỉ dùng oxy 3 hoặc oxy 6 thôi. Lý do ở đây là nếu như mà cái độ tẩy nó chưa như mong muốn, mình có thể thêm một lần nữa, ba thêm một lần nữa. Còn nếu như mà mình dùng oxy 12 ngay từ đầu mà đối với tóc của người dùng yếu thì nó sẽ gây cái hư tổn, mình không khó thể làm sửa chữa và có thể nào làm cái bước tiếp theo. Asian hair is quite strong hair, so I feel like I've been really lucky when I've been colouring, but we do always worry about protecting the integrity of the hair, also because your colours won't hold as well, especially if you're using a permanent colour when you're going over really pre-lightened hair that's been pre-lightened with a strong developer. Thì đối với lại tóc người châu Á, đối với các bạn người mà không phải chuyên gia của mình vừa mới làm việc á, thì cảm thấy là may mắn bởi vì tóc của các bạn khá là khỏe, khá là chắc khỏe, nhưng mà không có phải quá lo ngại vấn đề hư tổn tóc. Tuy nhiên là đối với tóc màu đậm thì nó cũng khó lên màu, thành ra là khi mà mình làm sáng tóc lên thì mình cũng làm sáng độ vừa lại để cái màu nó có thể phù hợp. Nên tại vì cái màu permanent này nó sử dụng rất là lâu, nên nếu mà mình làm cái tự nhiên màu nó không khéo và mình làm tóc nó bị hư tổn quá nhanh thì nó sẽ khó sửa chữa sau này. So for our creative colours, we've got our Infinity Intensives, and I've used these a lot to create some of the creative tones that we've got, especially the greens that we had in the hair. Okay, and so what we've got is a 0.1 ash, a 0.2 violet, a 221, a 0.3 gold, a 0.4 copper, a 0.6 red, and a 0.7 matte ash. Thì mình cũng xin giới thiệu với mọi người đây là một cái dòng màu mix để có thể mọi người có thể sáng tạo và trộn với các màu khác để ra cái màu theo ý muốn của mình. Thì nó sẽ đi từ số chấm 1 cho đến chấm 7. Thì chấm 1 là màu khói, chấm 2 là màu tím nhạt, chấm 3 là màu tím rất đậm, chấm 2 21 màu tím rất đậm, chấm 3 là màu vàng, chấm 4 là màu đồng, chấm 5 là màu đỏ, chấm 6 là màu đỏ và chấm 7 là màu xanh rêu. And with these intensive colours, you can use them on their own over the top of a pre-lightened surface. And I've done that a bit during with the green that we did, and we used it with a 3%. Và đối với lại những cái màu mix này thì mình có thể sử dụng nó riêng biệt cùng với lại 3%. Tức là mình không nhất thiết là phải trộn nó với những cái màu khác, mình chỉ cần trộn nó với lại oxy 3 là mình có thể lên tóc sau khi đã tẩy. So just a couple of little intensive tips and tricks that I got here. Thì mình cũng có thêm một số tip lời khuyên dành cho mọi người ở đây. So you can use any of our intensives in our permanent colour for over the top of pre-lightened and toned hair. So this will create on trend pastels, but like I said, we use as our pastelizer our 10.0 in our Infinity permanent colour. Thì đối với lại cái màu những cái màu mix này thì mình có thể làm sáng tóc lên và áp nó trực tiếp lên tóc cùng với lại oxy để tạo được cái màu pastel. Adding the 10.0, if you use up to half, you're going to create one level lighter, but as soon as you use over half and half, you're creating a pastelize result. Khi mà mình mix nó cùng với lại màu 10.0 á thì khi mà mình dùng dưới 50% thì mình sẽ tạo được một cái màu nó sáng hơn một chút, nhưng mà sau khi mình dùng quá 10 thì nó sẽ chuyển sang màu pastel, cái màu nó hơi nhẹ nhàng một xíu. So as I've been using these, this is where I really do stress that we do need to tone the underlying pigment out first. So we're trying to create any of these shades, especially our violets and our greys. You will be going over the top of level 9, level 10 hair. We must tone the gold out first before we apply that colour, or it creates an unwanted result. Thì một lưu ý nữa là đối với tóc của người châu Á thường là tông 9 hoặc tông 10 thì sau
mình không thể nào áp những cái màu này lên tóc trực tiếp tại vì nó sẽ không lên được màu. Mà thường là mình nên một là dùng toner hay là tẩy nó trước để những cái màu này nó được. Tại vì cái màu này là xám khói hoặc là xám rêu thì rất là khó thấy những cái tác phẩm trên. And if you add up to 10 to 50% into a color mix, you can really customize the result, make it more intense. Nếu như mà mình giữ ở cái tỷ lệ là từ 10 đến 50% so với cái màu gốc của mình thì mình sẽ có được một cái màu mới hoàn toàn của riêng mình. All that autumn bronze through the front, like it's quite intense, so be aware that they really do saturate tone. Thì như mọi người thấy là tóc của bạn này phần nền thì nó có màu khói nhưng mình mong muốn là phần cái mái có cái điểm nhớ màu kem rất là rực. Thì cái màu essential blend này nó có một cái sắc đỏ rất là mạnh, thì tất cả các màu nó lên nó rất là rực rỡ. Thế là bạn There's no mirrors that you can't see, so I can finish it however I like, which is nice. ở đây không có cái gương nào hết cho nên bạn nên chắc là không biết mình đang chuyện gì đang xảy ra trên tóc của mình đâu. So I hope you like the result. Hy vọng là mọi người thích cái thành quả mà màu lên tóc của bạn nam này. Mà mọi người chia sẻ. And you can see that it's really turned out blue. So I wasn't worried about this going over the top of the hair because I knew with our essential blends that it really would cover. So you can see, just to remind you that we did use 3% on our winter blue. It's 1 to 2 mixing ratio. And this was only left on for 15 minutes. And that's the result we've got. So it's that really, really intense blue that's just saturated out. You could also use the summer gloss, which is a clear in our essential blends, which would also pastelize that result. Thì như mọi người thấy cái kết quả cuối cùng của tóc bạn này là màu nâu thẳm rất là đậm. Thì như bạn mình thấy là mình chỉ để màu trên tóc có 15 phút và trộn với lại oxy 3 tỷ lệ 1:2 thì cái màu xanh này nó rất là mạnh luôn ạ. Thì mọi người thấy là độ bao phủ nó cũng rất là tốt. Cái tóc của bạn này lúc nãy là 2 phần, có 2 màu khác nhau mình lên màu này nó khá là đều những cái mái của bạn. Thì So with Affinage, we actually IHC. So this is what we International Hair Cosmetics, and off that there's a tier which is Affinage Infinity Permanent Colour, White Ice and Black Ice. And then there's another tier which is our Essential Blends and Essential Oils. thì đó là một màu mới. Mình cũng muốn nhận thêm là ở công ty Affinage thì ngay cái bảng hiệu chính thức của công ty họ sẽ có 2 phần, một phần họ để là Affinage International Cosmetics, một phần là họ để là Essential Blend. Thì nó cùng trực thuộc công ty nhưng mà trên những hiệu của cái bảng Essential Blend. Thì lúc nãy cô có nói là trong cái dòng sản phẩm của Essential Blend thì nó có một cái màu tên là Summer Gloss, đó cũng là cái màu trong suốt. Nếu mà mình mix với lại cái màu xanh này thì nó sẽ ra cái màu nâu pastel. But we have had the colour re-released for quite some time now. So it is really a colour that's really just been designed for sensitivities. But as you can see, the results are the saturation of the results, and they really do speak for themselves. Cái dòng màu này là họ thiết kế nó để lên cái màu rất là đậm và rất là thẫm, thì mọi người nhìn thấy nó hoàn toàn để hết sắc tố đậm ở trên tóc bạn này ra, và còn lại là màu xanh rất đậm. So this was our Gothic Grey result. And this is where we were using the 4771, and we've applied it to the roots and then pulled it through. And because we were using such a strong pigment, you can see that it really has killed all the warmth in the hair. Đây là cái màu xám pháo lúc nãy mình làm. Và đây là cái màu 4117 mà mình chỉ thoa lên trên tóc và mình vuốt đều sẽ tạo. Mình thấy là cái màu rất là ánh bạc. So what I did is I applied it to the root area first. So you can see it's a little bit darker, which is what we wanted. And then we've pulled it through.
So this had 10-0 in it as well, just to keep it a little bit lighter on the ends, because I really wanted that sort of smoky result where it's a little bit more of a root stretch and then it goes slightly lighter on the ends, and that should fade lighter as well. Thì cái lý do mà đối với cái đầu này là mình làm bằng cách là mình pha màu lên phần chân tóc và mình vuốt đều lên nhọn. Lý do là khi mà mình pha như vậy thì cái phần chân tóc màu nó sẽ đậm nhất. Khi mà mình vuốt đều lên nhọn nó sẽ nhạt chân ở phía nhọn và nó tạo cái hiệu ứng khói. Thì đây mình đang muốn cái màu sáng khói. The product I'm using is actually black ice fiber freak. You see, I really like it because it's quite a sticky textured wax. And I really like to do it to smooth the hair and give it a little bit of texture. So it's really workable as well. And I'm also using matte surf wax as well, which is designed to go in dry hair, and that's just a little bit more, you know, less shining, a little bit more workable, as in has more holes. And this is really nice to sort of play with the hair and sort of get that texture. Thì khi mà tóc đẹp mỏng em bây giờ nó vẫn còn ẩm, cho nên mình sẽ dùng một cái loại wax của Black Eye, dòng Black Eye thì nó sẽ rất là tốt cho tóc ẩm, tại vì nó sẽ tạo cái độ mượt và mình dễ dàng tạo kiểu và làm cái tóc vào form hơn. And you can apply this product in slightly damp to dry hair. Thì cái dòng của Black Eye này thì mình sẽ áp lực tóc hơi ẩm, còn hơi ẩm với lại vừa mới khô, không áp lực tóc quá khô. Tóc một chút xíu. I really hope you like the result. Dạ, hy vọng là mọi người thích cái kết quả của mình. Số 1 bên trong thì số 1 trong không? Trong 3 cũng được. Bên cạnh số 1, bên đây có cái 1 này phải đi thêm một số 1 số này nè. Cái này một mặt cũng đẹp. Thì đó là em nói thôi, như là lúc nào tôi lại anh sai ở anh cảm em nói là đây nói sản phẩm nhập về thì nói em là có chuyện mình đưa giờ mới đầu cái này sử dụng một cái này sử dụng tập có anh em do được This is our final result. And see what I've done is I've added the 12-0S, which is just giving us a little bit of extra lift through the hair. We use the 7021, and it's just given us with our 81 as well, it's just given us a little bit of boost, so it hasn't gone too dark, and it's also gone straight into the root area. So if we lean right down, you can see those roots are quite clean, and so we've got that really nice result. I'm just going to finish it off with a little bit of fiber freak. Thì lúc nãy cái này là mình dùng 7.021 thêm với một chút 12.0S để mình nâng tông màu tóc mình một xíu, và nếu mà mình nhìn kỹ cái chân tóc thì nó rất là gọn gàng sạch sẽ, và cái độ huyết màu nó cũng khá là mờ, cho nên kết quả cuối cùng đây mình có thể nói là khá hài